Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần GB và cuộc sống ở Nhật. Thì thể theo yêu cầu của tất cả mọi người và Quỳnh cũng có đọc ở trên những cái video của Quỳnh trong phần bình luận, và Quỳnh có up nhẹ lên ở trên trang fanpage của Quỳnh. Thì Quỳnh nhận được rất là nhiều comment cũng như là 10.000 lượt like nha mọi người. Cho nên hôm nay thì Quỳnh quyết định là Quỳnh sẽ làm món bánh tráng trộn theo như yêu cầu của tất cả mọi người nha. Và không nói nhiều nữa thì hiện tại bây giờ thì Quỳnh đang ở ngoài sân để mà mình hái một ít rau răm nha mọi người. Đó, đây là những cái rau răm mà ngày hôm bữa Quỳnh có quay cho mọi người xem. Thì hôm nay nó rất là ngon luôn. Cái món này thì nó không thể nào mà thiếu đi là bánh tráng, rau răm và đặc biệt là muối tôm Tây Ninh nha mọi người. Bây giờ thì mình sẽ hái một ít rau nha. Quỳnh đã chuẩn bị một cái rổ đây rồi nè. Nay ở khu nhà Quỳnh thì nó mưa nha mọi người. Nó mới vừa mưa xong. Bây giờ thì đang vô mùa thu á, mà gặp trời mưa như thế này thì nó rất là lạnh luôn. Nó rất là lạnh. Và cái thời tiết á, nhìn đó mọi người, nó u ám á, nó buồn lắm mọi người. Nó buồn lắm. Mình sẽ hái một ít nha. Trời ơi nó thơm mọi người ơi. Hôm nay mình làm món này thì chỉ có một mình Quỳnh ăn thôi nha mọi người. Anh Xảo Quỳnh không có ăn món này mọi người. Trời ơi, quá trời ngon chưa. Nhắc đến món bánh tráng trộn thì làm sao không thể nhắc đến muối tôm đó mọi người. Bánh tráng trộn thì phải có là muối tôm. Hôm nay thì Quỳnh sẽ sử dụng hai loại này. Đó là muối tôm Tây Ninh của DH Food. Đây là loại nguyên liệu mà không thể thiếu và không thể thay thế khi mà mình làm món bánh tráng trộn. Và hôm nay cái loại bên đây thì Quỳnh sẽ dùng đó là muối ớt xanh Tây Ninh. Loại này thì Quỳnh sẽ lắc chung với lại nho mẫu đơn nha mọi người. Như mọi người cũng biết á, thì cái nguyên liệu làm bánh tráng trộn thì nó khá đơn giản, ai cũng có thể làm được tại nhà hết. Như Quỳnh á, thì Quỳnh muốn nâng tầm cái món bánh tráng trộn Việt Nam mình lên. Cho nên hôm nay Quỳnh sẽ trộn chung với lại là tôm hùm siêu to khổng lồ và trứng đà điểu siêu to siêu xịn nha mọi người. Đây là trứng đà điểu mà Quỳnh đặt được ở trên web. Thì giá ở đây là 4 cent 20 yên. Tính ra tiền Việt Nam mình là khoảng là 860.000 tiền Việt Nam cho cái trứng này nha mọi người. Và cái con tôm hùm thì nó nằm ở phía bên kia, bởi vì nó to quá cho nên Quỳnh không có để lên bàn được. Hôm nay mọi người xem và nhớ chia sẻ rần mang cái món bánh tráng trộn Việt Nam mình đi khắp thế giới nha mọi người ơi. Và bây giờ thì Quỳnh sẽ mở cái con tôm hùm này ra cho mọi người xem nha. Tại vì nó bự quá đi, Quỳnh không để lên bàn ha. Đây, đó, con tôm hôm nay thì Quỳnh mua siêu to khổng lồ luôn. Đây mọi người coi cái bàn tay của nó nè. Tôm hôm nay thì Quỳnh sử dụng đó là tôm Alaska nha mọi người. Và cái trọng lượng của nó đây, nó có trọng lượng là 4 kg. Quỳnh sẽ rinh ra cho mọi người coi coi cái độ to của nó như thế nào nha. Siêu to khổng lồ luôn mọi người ơi. Ôi, nó nằm không có vừa cái thùng á, người ta phải gấp nó lại nha mọi người. Đây, 4 kg nhé mọi người ơi. Đó, mọi người thấy nó bự ghê chưa? Cái càng của nó là thấy khủng khiếp mà mọi người. Sao cho mọi người xem. Đó, cái mình của nó đây. Bây giờ thì Quỳnh sẽ cho sả vào trước nha mọi người. Rồi bây giờ thì Quỳnh sẽ cho tôm vào. Vô dừa không? Vô dừa nha. Mình gấp nó lại thì nó vẫn vô được nha mọi người. Thì Quỳnh sẽ cắt bỏ luôn cái phần dây thun này luôn ha. Trời ơi nó văng. Là mọi người thấy cọng dây thun nữa. Cái cọng nó cũng bự rồi. Rồi mình cắt luôn bên đây nha. Đây bên đây. Ở bên đây người ta quấn 2 cọng luôn mọi người. Bên đây nè. Đây nè ha. Wow. Rồi bây giờ Quỳnh sẽ cho nước vào nha mọi người. Quỳnh sẽ cho trứng đà điểu vào luôn. Nó bự lắm nha mọi người. Trong thời gian mà Quỳnh luộc tôm với trứng bên kia thì bên đây thì Quỳnh sẽ vắt nước cốt tắc và Quỳnh bằm xoài ra. Bây giờ Quỳnh luộc nó cũng đã chín rồi đó mọi người. Quỳnh tắt lửa luôn. Quỳnh sẽ cho tôm ra ngoài nha. Trứng nãy giờ Quỳnh luộc thì nó cũng đã rút bớt nước và nó cũng đã chín rồi đó. Giờ thì Quỳnh sẽ làm một ít dầu màu điều nha mọi người.
Giờ thì Quỳnh sẽ cho một ít hạt điều đỏ ra vào bên trong chảo dầu. Quỳnh sẽ đảo cho đến khi hạt điều đỏ chuyển sang màu nâu đen là được nha mọi người. Quỳnh cũng sẽ lượt cái dầu màu điều này luôn. Giờ thì Quỳnh sẽ phi hành tỏi. Khi nó lên được cái màu cánh gián như thế này thì Quỳnh sẽ tắt lửa nha mọi người. Đưa vào. Sau đó Quỳnh sẽ cho bơ vào bên trong cái chén hành nha. Wow, bự ghê cho mọi người. Đây. Múc cho mọi người xem nha. Đó. Mình sắn là vậy thôi. Là cục cục vậy đó. Wow, ở trong vàng hết mọi người. Ngon ghê ha. Đây. Ở trong vàng hết ngon quá. Sẽ sắn ra thôi. Cái phần vỏ này thì bây giờ Quỳnh sẽ làm cho nó sạch sạch lại phần bên trong một chút nữa mình sẽ đựng bánh tráng trộn nha. Tấm hầm này nãy giờ Quỳnh để nó cũng đã nguội rồi. Bây giờ thì Quỳnh sẽ xé phay nó ra. Đó, Quỳnh lấy được cái mình nó ra được vậy thôi mọi người. Phía bên trong nè cũng có gạch lắm nha. Mình sẽ lấy mình tôm ra. Và bây giờ mình sẽ xé nó ra. Wow, phần bên trong ngon lắm nha mọi người. Ngon chưa? Xé sợi sợi ra. Cái phần mình sau khi mà Quỳnh xé ra thì nó được có nhiêu đây thôi nha mọi người. Đó, được có nhiêu đó thôi đó. Wow, rất là ngon mọi người. Cho quanh đây. Chút mình trộn vô trong bánh tráng trộn. Nó sẽ rất là béo nha mọi người. Wow, ngon dữ. Nguyên liệu để mà trộn bánh tráng trộn mình cũng đã chuẩn bị xong hết rồi. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu vào công đoạn là mình trộn bánh tráng trộn nha mọi người. Đầu tiên thì Quỳnh sẽ cho là dầu hành với bơ vào nha mọi người. Bánh tráng ở đây thì mọi người có thể sử dụng là bánh tráng thường hoặc là bánh tráng ớt nha. Cho vào đây là một ít dầu màu điều. 2 muỗng. Bây giờ thì Quỳnh sẽ cho muối tôm Tây Ninh vào nha mọi người. Cái muối này Quỳnh rất là thích ăn luôn mọi người. Nó đường cái là nó rất là giòn luôn ha. Chỉ có nấu Quỳnh rất là thích ăn bởi vì nó không có quá mặn. Cho nên mọi người gia giảm theo khẩu vị nha. Quỳnh sẽ trộn bánh tráng lên trước nè. Cho bánh tráng thấm dầu và muối trước. Bây giờ mình sẽ cho là xoài vào nha. Quỳnh có là chà bông heo, khô bò, tôm hùm. Trộn lên. Sau cùng mình sẽ cho nước tắc vào. Mình gia giảm cho có vị hơi chua chua là được nha mọi người. Trộn nước tắc lên. Rồi bây giờ thì mình mới cho là trứng đà điểu vào. Trứng đà điểu thì mình sẽ cho vào là gần sau cùng nha. Tại vì mình bóp nó dễ bị nát đó mọi người. Tiếp đến là hành phi luôn. Ớt. Đậu phộng này mình có thể giã ra nhỏ nhỏ chút xíu. Để nguyên giống như Quỳnh cũng được nha. Trời ơi ngon quá mọi người ơi. Hôm nay là một thao bánh tráng trộn rất là hoành tráng lệ nha. Mình sẽ cắt rau răm vô. Rau răm này thì Quỳnh cắt vừa vừa nha. Quỳnh không cắt nhỏ nha mọi người. Ăn cho nó có cảm giác nha. Cũng giống như đậu phộng hồi nãy Quỳnh bỏ vào vậy đó. Đậu phộng mình để nguyên hạt vậy đó. Mình ăn cái này nó sẽ béo và ngon hơn. Rồi trộn lên. Rồi mình ăn thử coi vừa chưa nha. Nho mẫu đơn thì Quỳnh sẽ rửa sạch. Sau đó thì Quỳnh sẽ cắt đôi ra nha mọi người. Để chút nữa mình trộn với ớt á. Thông thường thì mấy cái món trái cây này thì mình lắc với lại muối tôm Tây Ninh. Nhưng hôm nay thì Quỳnh sẽ lắc với lại là muối ớt xanh Tây Ninh nha mọi người. Rồi mình chạy đắp lại.
bạn. Xin chào. Rồi, Quỳnh hôm nay cũng chọn sao nó ăn nha mọi người. Rồi sao ăn đây, ăn nào ăn đây con. Bây giờ mời tất cả mọi người ăn chung với hai mẹ con Quỳnh nha. Rồi ơi, quá sao đã mọi người ơi. Hôm nay tao nói món này nâng tầm thế giới. Mà Quỳnh phải nói quá, bà nói quá nha mọi người. Rồi xin mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Trời ơi. Nó đã mà. Quá sao ngon mà. Chắc nó bị rớt. Trời ơi, nó thơm và nó béo cái mùi bơ nữa. Trời ơi, nó đã. Đúng là cái món bánh tráng trộn mà thì chỉ có muối Tây Ninh á trộn chung nó mới ngon thôi mọi người. Và muối Tây Ninh không thể thay thế được bất cứ cái loại muối khác, giống như là muối ớt hoặc là muối tiêu nha mọi người. Nó rất là ngon mà. Cái này có nhiều bạn á, bạn bỏ luôn cả là ớt sa tế nhưng mà Quỳnh ăn á, tại vì bây giờ Quỳnh đang đau bao tử mà Quỳnh hạn chế nha, chứ mọi người có thể bỏ vô thêm nha. Đã quá mà. Còn nó ăn mẹ vậy không à. Không biết ngồi như thế nào để cho mọi người dễ thấy. Ăn cái món này tự nhiên nhớ tới cái món mà bữa mình ăn cái như thế nào, đùi heo xông khói siêu to khổng lồ mà. Trời ơi, ngon quá xá. Gấp chúng cái miếng ớt mà cay mà. Đã. Cái món này mình có thể bỏ khô mực nhưng mà hồi xưa nhớ lúc mà Quỳnh bên Việt Nam á, Quỳnh hay ăn cái món này mọi người. Ăn của mấy cái cô gánh nha mọi người, hoặc là mấy cái cô mà bán bánh tráng trộn ở ngoài đường á, mà mình mua á mọi người. Thì hồi xưa thì mấy cái muối mà bán muối Tây Ninh bây giờ mọi người thì nó không bán rộng rãi như bây giờ. Với lại người ta bán á không có thương hiệu mọi người. Mình mua về mình ăn thì cũng không có được yên tâm cho lắm. Bây giờ thì đóng gói mẫu mã, hình thức bao bì đẹp nha mọi người, và chất lượng cũng rất là yên tâm nữa mà. Bây giờ muối Nhật bán cũng quá trời mọi người, mà đâu có thời gian đâu làm mọi người. Hôm nay là vừa tròn 10 tháng tính từ lúc tháng 11 năm ngoái mình về Việt Nam tới giờ. Hết để bì con. Vậy cái món này hơn chùi đi. Tính từ lúc mà Quỳnh về Việt Nam tới giờ mọi người, thì hôm nay mới quay lại Quỳnh được ăn món bánh tráng trộn mọi người. Không có thời gian làm mọi người. Cái món này sướng quá mọi người. Đỉnh cao của sự ăn vặt mà hôm nay nó lên nó lên nâng tầm. Chưa để con. Chưa để con lụm nữa ha. Con cắn thử nó mới chảy ra. Trời ơi. Nó bắt Quỳnh đi quay rồi cho nó mọi người. Nó rối mà. Nó rối dễ sợ mà. Đằng xa nó kêu Quỳnh đi quay đồ ăn lại cho nó nha mọi người. Quỳnh quay lên xong nó không ăn mà ngửa leo xuống mọi người ơi. Cho nên bây giờ thì Quỳnh cho nó xuống luôn. Bây giờ nó ăn, nó làm biến ăn mà. Ở đâu cũng vậy mọi người. Quỳnh thấy ở Việt Nam là sướng nhất nhưng mà ăn vặt đó là đủ thứ món để ăn. Còn ở Nhật đó mọi người, muốn ăn vặt như ngày hôm nay á, trộn vào làm cả buổi trời mọi người.
Ở Nhật á, hầu như á Quỳnh thấy á thì nó chỉ có mấy cái bánh mochi rồi bánh dango, thì ở trong siêu thị người ta mua về người ta ăn thôi mọi người, cái đó gọi là ăn vặt của Nhật á. Nhưng mà mình nói nó ngọt quá không nổi mọi người. Còn mấy cái món ăn vặt của Việt Nam mình á, đủ mọi hình thức nha mọi người, từ chè, gỏi cuốn, bánh tráng trộn, rất là nhiều luôn mà Quỳnh thấy cái món bánh tráng trộn này là cái món mà nó tồn tại, phải nói là nó tồn tại rất là lâu. Rất là nhiều món ăn vặt, mỗi năm thì đều có những cái món mới mà. Nhưng cái món này tồn tại rất là lâu nha. Quỳnh nhớ thì cái thời mà Quỳnh ở Việt Nam, cái năm mà 2005, 2007 gì đó mọi người, cái lúc mà Quỳnh đi học, thời học cấp 3 thì Quỳnh chỉ mua được là bánh tráng muối rồi mình trộn, mình tự trộn mình ăn mà, là chỉ có muối thôi với ớt sa tế. Còn năm 2005, 2007 á, thì Quỳnh thấy mấy cô ở ngoài đường của bán, với lại mấy cái cô mà của gánh hàng gánh đó mọi người, rồi có bán luôn trái cây á, của trộn của bán. Trời ơi, ăn nhớ Việt Nam, là nhớ cái thời đi học mà. Trời ơi, ăn xong cái nãy giờ gấp mọi người, gấp trúng miếng thịt tôm hùm mọi người, trời nó dai ngon mà. Trong tất cả các con tôm mà Quỳnh ăn, mình vẫn thích ăn nhất là con tôm Alaska, bởi vì cái thịt của nó rất là ngọt mà. Ngon. Cái lý do Quỳnh biết tại sao á cái món này nó tồn tại lâu nha mọi người. Cái thứ nhất là nó rẻ tiền, mình chỉ cần có một bịch bánh tráng, một bịch muối, rồi mình có thể cho bất cứ cái gì cũng được. Mình có thể cho nào là mực nè, nào là chả lụa, hoặc là mình có thể cho nem chua. Quỳnh nhớ hồi xưa khi mà Quỳnh ăn ở cái cô đường nhà bờ Quỳnh, là cái tên đường nhiều quá mất tiêu cổ trộn chung với lại ché vậy mà, tré chứ không phải ché. Ăn vô đã mà. Bây giờ cái món này á ở bên Việt Nam mà bán rất là nhiều luôn. Bây giờ nhất là mấy cái chỗ mà mấy bạn trẻ mà hay tụ tập mọi người, như là Hồ Con Rùa, đường Nguyễn Thượng Hiền, hoặc là bây giờ mình nghĩ là phố đi bộ Nguyễn Huệ chắc cũng có mà. Những cái nơi tập trung mà mấy bạn trẻ bán nhiều Rồi ăn trúng thịt ngon quá, ăn trúng thịt tôm ngon quá. Cái món này á thấy vậy mọi người, nhưng mà ăn á nó cũng nhanh nọ đúng nha. Tại vì nó là bánh tráng, mình ăn xong cái mình uống nước nó nở ra, còn nó đã mà. Quỳnh không biết là cái món bánh tráng trộn bây giờ thì người ta trộn là bao nhiêu thứ nha mọi người. Hôm nay thì Quỳnh chỉ làm đơn giản nha mọi người. Mà hôm nay á, nếu mà Quỳnh làm đơn giản như ở bên Việt Nam á mọi người, người ta bán á, thì mọi người sẽ muốn coi. Cho nên hôm nay Quỳnh thay thế tép hoặc là tôm khô mà mọi người trộn chung với bánh tráng trộn á. Quỳnh mới mua con tôm thì giờ Quỳnh xé ra Quỳnh trộn. Còn trứng thì mình có thể bỏ trứng gà hoặc là trứng cút, nhưng mà làm cho nó hoành tráng, cho nên hôm nay mới là mua thành cái trứng đà điểu. Công nhận ăn cũng được, cũng ngon mà. Quên nói giá tiền con tôm cho mọi người biết. Hôm nay Quỳnh mua con tôm này là 4 kg, giá là
2 manh 6, 5,2 triệu tiền Việt Nam nha mọi người. Nho nay mình mua 2 chùm, hình như là gần 4 sen 800 ngàn hay sao á. Trứng đà điểu thì mình cũng nói với mọi người đó, mình mua trứng đà điểu này là 800 mấy chục ngàn đó mọi người. Làm được mâm ăn đã. Tao gấp tới mà. Sao gấp tới. Đã quá sao đã. Bây giờ á, cái bữa mà Quỳnh về Việt Nam nữa, Quỳnh mới phát hiện ra cái món bánh tráng trộn này bây giờ like ra rất là nhiều mọi người. Nào là bánh tráng cuốn, rồi bánh tráng nướng, rồi là bánh tráng cuộn xong rồi cắt ra nha mọi người. Rất là muôn hình dạng trạng là bánh tráng chấm me nữa mà. Hồi xưa khi mình là Quỳnh ở Việt Nam đâu có đâu mọi người. Nên lâu lâu về Việt Nam á, nhiều lúc giống như là mình ở trên núi hay đâu xuống mọi người. Khi đi ra ngoài đường người ta nói món đó, ủa cái món đó làm sao cô làm cho con thử một phần ăn thử cho biết. Mình đi mua mọi người, mình đi mua á, cái cô đó cô bán thì cô cũng cái gọi là cô cũng thấy ngạc nhiên. Tại vì thường thường những người mà lại ăn bánh tráng mọi người ít khi nào mà người ta ăn lần đầu mà cũng ăn lúc đó bịt mặt nha mọi người, mặt hình như da, cho nên là cô không biết ai hết, chứ không tao nó mắc cỡ chết. Trên núi xuống mà nó đã lắm rồi. Mọi người hay nói Quỳnh á, sẵn con tôm này á là phải ăn luôn cả là cái càng. Mà mọi người biết sao, cái càng này mà ăn á là phải lấy cái búa hay cái gì đập nha mọi người, nó rất là cứng, không có thể nào bóp bình thường nữa. Giống như cái trứng đà điểu mà hôm nay mình đập cho mọi người xem á, cái trứng đà điểu hôm nay mình đập bằng cái búa đó, là cái trứng này nó, cái độ dày của cái trứng này á nó không có cứng bằng cái vỏ này mà. Đảo mà nó chua chua mặn mặn đã sướng ghê á. Hôm nay á thì Quỳnh chỉ làm một món bánh tráng trộn đơn giản thôi. Còn nếu mà làm thành một mâm tùm lum tùm la mọi người, dễ thiệt, tốn thời gian lắm mọi người. Hôm nay mình làm, mình chuẩn bị cái món này á là 4 tiếng đồng hồ. 4 tiếng đồng hồ cho thời gian mình chuẩn bị rồi làm rồi nó kia lên quay cho mọi người xem, không tính thời gian edit video mà ghê cho mọi người. Tại vì Quỳnh luộc cái trứng với lại con tôm này không là hết đang tiếng rồi mọi người, hết rau chuẩn bị này nó kia nữa, dễ sợ. Cũng may là nhà Quỳnh bây giờ còn rau răm mà. Cái mà đúng rồi, cái món này không thể thay thế muối là thứ nhất nha mọi người. Cái thứ hai là rau răm nha mọi người. Trời ơi, ăn món này mà coi như mà thiếu rau răm coi như là nó mất đi cái linh hồn. Quá hay là hôm nay ăn vậy mọi người bảo đảm ăn không hết mà. Ăn qua tới ngày mai luôn. Bây giờ nó lắp trứng thịt tôm mà, mọi người thấy mà, cái là thịt tôm xé phay.
Bây giờ tìm thịt tôm mà cái mình tẹp vô. Ngưng im nè, để ăn tới này, để mà no quá là ăn không nổi. Quỳnh sẽ cho thêm một chút xíu muối lên đây nha mọi người. Đó. Bây giờ thì mình mới cho ăn tiếp nữa mới ngon. Đó, cái này bên đây mình lấy hộp nhỏ, bên đây hộp lấy hộp bự nha. Tại vì mọi người biết sao nãy mình lắc ít không? Tại vì bây giờ mình ăn nè, mình ăn lắc nhiều quá một chút nữa cái nó mềm á. Đó, bây giờ mình ăn mình rắc thêm lên miếng nữa thì mình ăn nó vừa là giòn được của cái hạt muối này mà nó mới ngon. Bà Quỳnh bà sang bà đem nha mẫu đơn bà lắc. Nói thiệt chứ tại vì á là bây giờ nó gần sắp hết mùa mọi người, phải tranh thủ ăn chứ không là tao qua tới năm sau mới được ăn. Hôm nay Quỳnh lắc thử với lại muối gì Quỳnh ta. Hôm nay thì Quỳnh lắc thử với lại là muối ớt xanh Tây Ninh nha mọi người, ngon mà. Chứ có điều là tại vì hôm nay Quỳnh lắc với lại cái nho màu xanh á, cho nên nó không thấy được cái hạt muối màu xanh nha. Nhưng mà ăn chất lượng vẫn ngon như thường mà. Cái màu không đẹp thôi, nhưng mà cái chất lượng thì ngon nha mọi người. Trời ơi, nho mẫu đơn mắt mọi người. Nó giòn. Nho chua chua ngọt ngọt, ăn với này mặn mặn đã. Quá đã mà. Thì cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc nha mọi người ơi. Thì Quỳnh cũng cảm ơn nhà tài trợ DH Food đã đồng hành cùng với Quỳnh trong suốt cái video này. Thì mọi người biết cái món ăn nào mà độc lạ thì hãy để lại comment ở dưới phần bình luận cho Quỳnh nha. Và mọi người hãy vào trong cái trang fanpage của Quỳnh để mà tham gia cái game mini và nhận quà từ DH Food nha mọi người. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye.